Lam Nguyên Sơn đang như ác thú bỗng dưng đứng ngây đơ ra bất động. Chuyện gì thế này? Một ý nghĩ bỗng lóe lên trong cái đầu rỗng tuếch của Lam Nguyên Sơn. Anh ta đôi mắt mở to nhìn chằm chằm vào kẻ trước mặt. Sự điên cuồng đã hoàn toàn biến mất. Giờ đây gương mặt của anh ta chỉ còn lại sự bối rối và hoảng loạn đến cùng cực. Lam Nguyên Sơn tỏ ra bàng hoàng như vừa tỉnh ra khỏi cơn ác mộng. Một cảm giác mông lung như đang trôi dạt giữa muôn trùng bão tố làm anh ta cảm thấy vô cùng bất lực xen lẫn sự tuyệt vọng. Thứ mà ánh mắt của Lam Nguyên Sơn đang chăm chăm nhìn vào không phải là gương mặt nam tính của Lãnh Huyết, mà là những giọt nước mắt đang lăn dài trên mặt của anh ta. Nỗi buồn, sự lo lắng, cảm giác bị thảm hiển lộ của Lãnh Huyết thông qua những giọt nước mắt này như đã gợi lại tiềm thức của Lam Nguyên Sơn. Lam huynh, tôi là Lãnh Huyết đây, huynh có nhận ra thằng đệ này không? Hãy bình tĩnh một chút, chỉ cần huynh cố gắng một chút thôi thì tôi tin huynh sẽ nhớ lại được mà. Ký ức về những người bạn và tất cả những gì thuộc về huynh sẽ trở lại. Tôi thà đổ máu và khóc đến hết nước mắt chứ không thể làm tổn thương những người được xem như anh em của mình. Hãy trở lại là chính mình đi Lam huynh. Theo trực giác mách bảo, đối với một con người đã mất đi nhân tính và lý trí thì không có biện pháp đối phó nào hữu hiệu hơn là dùng sự thiện chí và chân thành. Lãnh Huyết trong thời khắc sinh tử đã đánh cược sự tồn vong của mình vào niềm tin ấy. May mắn cho anh ta là sự liều lĩnh đó đã phát huy được tác dụng. Lam Nguyên Sơn là ai? Lãnh Huyết là ai? Những giọt nước mắt của Lãnh Huyết như một liều thuốc chứa đầy paracetamol. Đơn thuốc liều cao này lập tức có ngay tác dụng. Từ một con ác khuyển không có xíu siêu tính người giờ đây Lam Nguyên Sơn đã trở nên ngơ ngác bối rối không biết làm gì. Như vừa thức dậy sau một giấc ngủ dài, Lam Nguyên Sơn trong nhất thời không biết mình là ai. Mọi thứ xung quanh anh ta trở nên lạ lẫm, nhưng khó hiểu nhất là một cảm giác đau lòng đang lan ra khắp từng đường gân thớ thịt khiến anh ta bối rối. Đúng là như vậy đấy, chúng ta là huynh đệ đã từng vào sinh ra từ khi sát canh tấn công Đường Môn. Tôi biết huynh hiện giờ đang rất hoang mang nhưng hãy nghe tôi và cảm nhận chính bản thân mình đi. Huynh phải kiên cường đến cùng cho dù nó có khó chịu đến đâu. Huynh phải tìm ra con người thật từ sâu trong tiềm thức để giải thoát cho bản thân mình. Thấy Lam Nguyên Sơn có chuyển biến tốt, Lãnh Huyết liền gào lên bồi tiếp vào tai của anh ta một tràng dài những lời kêu gọi. Những lời hay ý đẹp này vừa đụng vào màng nhĩ đã khiến Lam Nguyên Sơn lập tức lên cơn đau đầu kinh khủng. Lam Nguyên Sơn là kẻ nào? Trong cơn kích động Lam Nguyên Sơn liền buông cổ áo Lãnh Huyết ra rồi hớt hải nhìn ngó xung quanh như tìm kiếm ai đó. Theo biểu hiện lâm sàng hiện tại thì huynh ấy đang ở giữa ranh giới của trí nhớ cũ và khoảng trống vô thức. Thời khắc này rất quan trọng, hy vọng là huynh ấy sẽ không bỏ cuộc. Mình phải cố gắng giúp huynh ấy nhanh chóng nhớ ra. Thấy Lam Nguyên Sơn có chuyển biến, Lãnh Huyết liền thuận tay dắt dê tiếp tục lên tiếng. Huynh chính là Lam Nguyên Sơn đó, ngoài tôi ra còn có Ân Thừa Phong, Truy Mệnh, Vô Tình, Thiết Thủ và Chu Bá Vũ, bọn họ đều là những người bạn tốt của huynh. Huynh có nhớ về chuyện thâu tóm tứ đại gia mà huynh và Chu Bá Vũ đã đánh nhau thừa sống thiếu chết ở Đàm Đình không? Để biến Lam Nguyên Sơn thành một cỗ máy giết người, Bác Phụ đã sử dụng lên cơ thể của anh ta những kỹ năng tà ác nhất. Thông qua những chiếc kim tầm đầy chất độc, ông ta đã tẩy não khiến Lam Nguyên Sơn quên đi tất cả. Giờ đây Lam Nguyên Sơn đột ngột bị kích thích làm cho những ký ức từ quá khứ xa xôi lần lượt hiện về. Những hình ảnh này làm cho nội tâm của anh ta giằng xé khiến cơ thể run lên bần bật. Ôi đầu của tôi sao lại đau thế này, hãy im miệng đi, đừng nói nữa. Nguyên nhân khiến cho Lam Nguyên Sơn có những thay đổi về tâm sinh lý chính là do nỗi đau mất vợ. Có lẽ dùng tên của vợ huynh ấy sẽ có tác dụng kích thích mãnh liệt hơn, mình phải thử ngay cho nóng mới được. Tôi sẽ không im lặng mà huynh cũng không được phép bỏ cuộc, vì trong ký ức của huynh không chỉ có anh em bạn nhậu mà còn có một người phụ nữ huynh thương yêu quý trọng. Huynh có nhớ tên của cô ấy không? Cô ấy có tên là Ngân Tiên. Người ta nói phúc từ miệng mà họa cũng do miệng, quả thật quá chi lý. Hai chữ Ngân Tiên vừa phun ra khỏi mồm thì Lãnh Huyết đã lãnh lấy ngay hậu quả. Vớ vẩn, ta chưa bao giờ yêu thương gì con đàn bà yêu nghiệt ấy, kể cả trước đây hay mãi mãi về sau. Tâm bệnh thì dùng tâm dược, nhưng sử dụng tâm dược không đúng lúc đúng chỗ thì thành độc dược với bệnh nhân. Trường hợp đó chính là Lam Nguyên Sơn lúc này đây. Tình thế lại biến chuyển quá nhanh, cánh tay cơ bắp của Lam Nguyên Sơn lại vung lên, nhưng lần này còn có thêm nộ ý khủng bố vô cùng. Phía bên ngoài Chu Bá Vũ đang rơi vào tình cảnh một lối đi nhưng không có lối về. Sát Cáp đang dùng nanh sói tiễn anh ta đi về miền Cực Lạc. Chu Bá Vũ không thể phản kháng, nhưng Sát Cáp sau khi chạm vào anh ta lại có thái độ kinh ngạc thay vì mừng rỡ. Điều này là vì nanh sói của anh ta đã trúng đích nhưng lại không thể nào nhấn sâu được vào người của Chu Bá Vũ. Lưỡi đao vừa xé rách chiếc áo trắng thì từ bên trong đó bỗng phát ra một màu vàng chóe chói mắt. Đao của Sát Cáp vừa dừng thì một hạo khí kình lạnh đến thấu xương cũng đã bủa vây khắp xung quanh. Hạo kình này không ai khác mà chính là của Chu Bá Vũ. Khi Sát Cáp cảm nhận được hơi lạnh thì cũng là lúc hắn ta bật ngửa ra sau vì trúng kiếm. Vận thế Chu Bá Vũ cũng thẳng tay lao về phía Ba Bố tấn công y.
Nghĩ rằng Chu Bá Vũ đã trúng đao của sát cáp nên ba bố không chút đề phòng, giờ đây thấy kiếm khí trước mặt hắn ta giật mình vội vã vung côn lên chống đỡ. Đỡ được kiếm đầu nhưng vì quá bất ngờ những kiếm sau ba bố vô phương hóa giải đành cam chịu cảnh kiếm cắt thịt ra. Thì ra Chu Bá Vũ sau khi thu lượm tàn cuộc ở rừng trúc đã lấy hoàng lăng của Ân Thừa Phong nhét vào bên trong ngực áo, nào ngờ hành vi đút túi của rơi này giờ đây lại cứu cho anh ta một mạng trong thời khắc sinh tử. Ân huynh, thật không ngờ dù không có huynh ở bên sát cánh mà tôi vẫn được huynh cứu. Hãy hứa với tôi rằng trong bất kỳ hoàn cảnh nào huynh cũng phải cố gắng sống sót chờ tôi. Tấm vải vừa hôi vừa nhỏ mà Ân Thừa Phong lúc nào cũng dự khư khư bên mình đó được dệt từ lại tơ đặc biệt, tuy mềm mịn như lụa nhưng lại cứng chắc như sắt thép. Nó vô tình trở thành bảo giáp giúp Chu Bá Vũ tránh được hạo kiếp diệt thân. Quay về chuyện Vô Tình đang bị kẻ khống chế người tấn công, trong thời điểm ngàn cân treo sợi bún Vô Tình của Quảng thế nào lại trúng ngay được cái nút bấm trên ỷ vân tọa. Công tắc vừa bật lập tức khởi động hòa dược đẩy ỷ vân tọa bay lên cao. ỷ vân tọa bay đi đồng nghĩa với việc Lỗ Lỗ như đao trở thành vật thế thân cho Vô Tình. Quyền ảnh của Na Bá giờ đây không cách nào dừng lại nên trút hết lên người của Lỗ Lỗ như đao đáng thương. Khoảnh khắc đó diễn ra quá nhanh làm Na Bá không thể biết chuyện gì đã xảy ra. Rõ ràng là ta đánh thằng què đó mà, tại sao giờ lại là lão Táng vậy, đã có chuyện gì còn hắn ta đâu mất rồi. Thấy Lỗ Lỗ như đao bay đi như bị bông vì quyền của mình, Na Bá hốt hoảng không biết việc này là hư hay thật. Ta ở đây này các hạ ơi. Thấy Na Bá hỏi mình, Vô Tình đang treo mình trên không liền lên tiếng. Người thấy ta khuyết tật nên coi thường ư? Mọi khiếm khuyết của con người sẽ không còn quan trọng khi chúng ta sống vui sống khỏe, ngươi có hiểu điều đó không? Thấy bà bá cứ gọi mình là thằng què nên Vô Tình bực bội lắm luôn. Anh ta sau khi buông lời chế nhạo thì cũng đồng thời xuất ra một loạt ám khí. Hãy xem ta phá vỡ công phu hộ thể của nhà ngươi, đỡ lấy ám khí của ta đi. Nhà ngươi khẩu khí to tát lắm, để ta xem cái thứ ẻo lả như mi làm gì được ta. Na Bá sau khi hồi tỉnh nhận thức được mọi việc xung quanh thì bực dọc lắm, hắn ta quyết không để cho Vô Tình bỡn cợt mình nữa, xúc thế lao lên. Na Bá quán lực đẩy vào 5 đấm xung phá trực diện vào ám khí của Vô Tình. Nhưng khi gần chạm tới thì ám khí này đột nhiên đổi hướng với quỹ đạo bay hết sức kỳ lạ. Đa Đồ nãy giờ bình tĩnh bao nhiêu thì giờ đây chợt hoảng hốt bấy nhiêu, hắn ta thất thanh thét lớn. Hãy coi chừng, cẩn thận đó. Thì ra Vô Tình đã nắm bắt được khả năng hộ thể của Na Bá chỉ phát huy tác dụng khi hắn ta không xuất chiêu. Thời điểm Na Bá dồn kinh lực vào quyền thì cũng chính là thời điểm tấn công tốt nhất. Vô Tình đã linh hoạt sử dụng loại ám khí có khả năng đổi hướng cho lần tấn công này. Đúng như những gì Vô Tình nhận định, phi tiêu sắc nhọn sau khi đổi hướng đã gây ra sát thương cực lớn trên người của Na Bá. Biết chuyện không vui, Đa Đồ lập tức xuất thủ, nhanh như ưng tinh bàn tay của Đa Đồ đã chống vào lưng của Na Bá khi y đang bật ngửa. Tay vừa chạm vào lưng Na Bá, Đa Đồ liền thổ kinh truyền một luồng nội lực hùng hậu sang người của hắn ta. Thì ra ám khí sắc bén của Vô Tình đã xâm nhập vào cơ thể của Na Bá. Nếu Đa Đồ không ra tay kịp thời thì ngũ tạng của y đã bị số ám khí này cắt nát, mạng vong miễn bàn. To be continued.